Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Mục Vân tiếp tục cùng Bảo Linh Nhi đến trò chuyện với huyết đảo chủ. Lúc đó, huyết vô tình đã nói về một hòn đảo tên là Niệm Thu đảo khiến đảo của hắn không thể xếp hạng cao hơn. Nhưng hòn đảo đó vô cùng bí ẩn, xung quanh tràn đầy ma khí, thậm chí tồn tại đã vạn năm mà vẫn không có đến một bảo vật. Sau đó, hai người bọn họ có việc nên phải rời đi. Huyết vô tình cười nói, Mục Vân, nếu thích thì ở lại cùng Bảo thiếu gia thêm vài ngày nữa trước khi rời đi nhé. Thấy thế, Bảo Linh Nhi liền đáp lại, tiếc quá, Thiên Bảo các gần đây xảy ra rất nhiều chuyện, chúng ta còn phải quay về xử lý, cảm ơn ngài. Rồi họ đi về cùng nhau. Trên đường đi Mục Vân lên tiếng, nhìn cô có vẻ rất vui nhỉ. Bảo Linh Nhi cười nói, dĩ nhiên rồi, lần này huyết đảo chủ không chỉ hứa sẽ hợp tác toàn diện với Thiên Bảo các trong tương lai, mà còn giành được một số đảo khác. Lần này đảo của ta đã có thể đứng vững trên 72 hòn đảo. Mục Vân nghe xong nhắc nhở ngay, đừng vui mừng sớm như vậy, Ôm Kim Lầu cùng Ám Ảnh các sẽ không đơn giản như vậy mà buông tha. Lời nói vừa dứt, bỗng nhiên có một âm thanh kem theo bóng đen lóe lên từ xa, hướng thẳng về phía hai người. Lập tức Mục Vân biến sắc, hô to, cẩn thận, hắn nhanh chóng dùng thanh long kiếm chém ra mấy đao liên tiếp. Sau bóng đen đó là 4 người mặc áo bào đen lần lượt xuất hiện, giọng khàn khàn nói, Bảo tiểu thư, đã lâu không gặp rồi. Bảo Linh Nhi lúc này cũng thất kinh, không thể ngờ tới trường hợp này. Rồi một âm thanh trong số bọn chúng vang lên tiếp, Bảo thiếu chủ lại còn nhớ kỹ ta, thực sự là vinh hạnh. Lúc này, Bảo Linh Nhi chỉ muốn rời khỏi đây, kéo Mục Vân theo và nói, đi. Nhưng giọng nói đằng sau lại vang lên, Bảo thiếu chủ cần gì phải gấp gáp, cố nhân lâu ngày không gặp, tâm sự không phải rất tốt sao? Câu nói ấy đã khiến Bảo Linh Nhi đã phải thốt lên, Điền Vân, hai người bọn họ rất lợi hại. Một tên là sát thủ vàng của Ám Ảnh các, Vũ Tiên cảnh nhị trọng cường giả, thậm chí hắn còn tu luyện khô cốt đao pháp đáng sợ. Tên còn lại Điền Vân, Vũ Tiên cảnh tam trọng, là sát thủ của Ôm Kim Lầu, tự xưng bàn tay xương đòn, rất là tàn nhẫn. Mục Vân nghe xong biết tình hình nghiêm trọng, cầm trường kiếm trong tay và nói, hiện tại không thể chạy trốn, chuẩn bị sẵn sàng đi. Lời nói vừa dứt, hắn phi đến chỗ bọn người kia, nhưng bọn họ cũng mạnh không kém, kiếm va vào nhau khiến hai người bay ra xa. Cú va chạm ấy khiến Mục Vân lúc này phải lùi lại một bước, nhưng lại không thể đứng vững trên không trung. Giọng nói của người kia lại vang lên, còn tưởng rằng ngươi có bao nhiêu lợi hại, chỉ là một ngọn giáo bằng sáp. Vậy Tần Chiết Thiên thực sự là một thứ phế vật, ra đi trong tay ngươi thật đáng tiếc. Mục Vân nghe xong vẻ mặt khinh thường và nói, ta không lợi hại lắm, nhưng ngươi muốn biết sự ra đi đó như thế nào không? Ở phía đối diện là Bảo Linh Nhi, cô ta đã chiến đấu cùng tên Điền Vân. Mặc dù Bảo Linh Nhi là Vũ Tiên cảnh cấp 2, nhưng Mục Vân vẫn lo lắng và nói rằng, tại sao ngươi còn ở đây, không phải ta đã bảo chạy đi trước sao? Ta sợ vô tình làm tổn thương ngươi. Thấy vậy, cô ta liền nói, tại sao ta phải chạy, ta nên sát cánh cùng ngươi chiến đấu. Đến đây là hết tập 323 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.